lặng im nghe tiếng chim. Mỗi lần thấy lòng mình chật chội, bí bức đến gần như thiếu hơi, không thở nổi, tôi lại trèo lên sân thượng. Chẳng có gì để ngắm để nhìn, trước mặt sau lưng kín như bưng, hai bên sườn hầu như không còn khe hở, chỉ có thể ngửa mặt lên nhìn khoảng trời chật hẹp, bị cắt nham nhở, không còn ra hình dáng gì. Bầu trời vuông hay bát giác lục lăng, may mà còn những kẽ nhỏ giữa những bức tường bê tông cho gió luồn lách qua, hun hút. Những buổi sáng hối hả rời khỏi nhà, căng thẳng chen chúc giữa dòng xe cộ ngược xuôi, người đi như nước cuốn, khói bụi trùm kín người. Rồi những chiều muộn mệt mỏi trở về nhà. Dù sao, những lúc một mình đứng giữa bốn bề khô cứng trơ trụi, được nghe gió thổi, nhất là nghe tiếng chim hót bình yên, cũng thấy đầu óc nhẹ nhõm, thảnh thơi đôi chút. Đó không phải là tiếng chim trên cành cây ríu rít buổi sớm mai khi người chưa thức giấc, cũng không phải là tiếng chim chào mào, chích chòe hay tiếng chim gáy gù nhau trên ngọn xà cừ hay giữa lùm si rậm rạp chi chít quả chín, mà là những tiếng chim bị nhốt kín trong những chiếc lồng giữa bốn bể bê tông dày đặc bức bối, nghe tù túng, mệt mỏi và buồn bã khắc khoải. Khác hẳn tiếng chim trời tươi rói, tự do và phóng khoáng đã lắng động trong những tháng năm tuổi thơ tôi. Hồi ấy, đâu đâu cũng ngập đầy tiếng chim. Nơi nào có cây là nơi đó có tiếng chim. Có những con phố trồng toàn cây sao đen, cỏ trắng bay về trăng xóa một góc trời, làm tổ sinh nở tháng ngày. Những mặt hồ hoang sơ cỏ lác, sen súng chen chúc phủ đầy mặt nước, từng đàn vịt trời sâm cầm nhởn nhơ vỗ cánh lấp lánh nắng chiều. Cái ngày xưa ấy có xa xôi nỗi gì, bất quá chỉ ngót hai ba chục năm, một đoàn khúc trường đời, mà bao ao hồ đã biến mất, bao nhà cửa đã mọc lên, không còn chỗ cho chim làm tổ. Rồi bao ô tô xe máy chật ních đường, rầm rập ngày đêm xả khói bụi, khí thải càng góp phần xua đuổi mọi loài chim ra xa con người. Cuộc sống đô thị ồn ào, sôi sục, có khác gì một cỗ máy khổng lồ, như chiếc máy ly tâm hất văng mọi thứ âm thanh êm ả. Bình minh tiếng chim hót mỗi sớm mai trong lành, mỗi hoàng hôn im vắng. Đến mức bây giờ, người ta phải mang thiên nhiên, mang cây xanh và tiếng chim hót vào bốn bức tường. Tiếng chim vành khuyên bị nhốt chặt, thỉnh thoảng mới lọt ra ngoài, rất khó đoán từ ngôi nhà nào. Sáng tinh mơ, đi tập thể dục về, tôi đứng dưới ngõ, cất tiếng huýt sáo, bắt chước tiếng chim. Lập tức tiếng chim tranh nhau cất tiếng hót vang, thoại đầu là tiếng khiếu, yểm, lành lót, lấn át cả. Rồi mới đến tiếng chim cu gáy, bổ từng hồi đều đều, khoan nhạt, lẫn trong tiếng chào mào chích chòe lửa. Lặng im lắng nghe, thì nhận ra tiếng chim khuyên trong veo, từng giọt luyến láy như những hạt mưa rỏ xuống chiếc cốc thủy tinh mỏng tang. Những chiều muộn trên sân thượng, trong dàn âm thanh, tiếng chim nháo nhác nhớ đàn, nhớ tổ, nhớ trời mây cây cỏ. Tôi chẳng làm sao nhận ra những loài chim thân phận nhỏ nhoi, cho đến một chiều mưa rào đầu mùa, tôi bước vào căn nhà hai tầng thấp nhỏ, ở đó treo dăm lồng chim khuyên. Một thoáng ngỡ ngàng, chủ nhà không phải một ông già như tôi tưởng, một người đàn ông tóc muối tiêu sười lời mời tôi uống trà. Nước vẫn nóng hổi, trà còn đậm đặc, như thể đã quen biết nhau từ lâu.
Ông xuề xòa nói, nhờ có tiếng chim, người ta tìm đến nhau. Tôi nuôi mấy con khuyên này cho vui nhà, vui cửa, chứ chẳng phải đi thi thố gì. Có tiếng chim, tự nhiên trong nhà nói với nhau cũng nhỏ nhẹ, đỡ gắt gỏng hơn. Tôi góp chuyện, tiếng chim khuyên nghe yên bình, hợp với tâm tính từng người. Mấy nhà gần đây lại thích nuôi chim yểm, sáo dậy nói tiếng người, nhiều lúc nghe chói tai thật. Ông thùng thẳng, bây giờ ngoài trời ngày càng thiếu vắng tiếng chim, nên với phải nhốt tiếng hót của chúng vào trong lồng. Buồn vì hiếm tiếng chim, còn tiếng người, tiếng ồn ào, huyên náo có thiếu gì? Hay ho gì mà còn dạy chim nói tiếng người? Thú thực với ông, một ngày với tôi, nếu không được nghe tiếng chim vành khuyên hay tiếng họa mi, thì cảm thấy cuộc đời nhạt nhẽo lắm. Chẳng cứ riêng ông, tôi nghe tiếng chim ấy, thấy như lọc trong mọi tiếng ồn, âm thanh khó chịu bốn bề xung quanh. Nghe tiếng chim trong lành, tiếng người nói với nhau cũng phải nhẹ nhàng hơn. Trong cuộc đời có quá nhiều sự ồn ào, chỉ có tiếng chim khiến lòng người yên tĩnh, lắng lại. Em đã nghe mùa gọi tiếng yêu về, mùa ve cũ hương quê mình anh gửi. Đã qua rồi những ngày ta vẫn đợi, ký ức buồn còn vọng buổi mưa rơi. Em vội vàng như sợ lỡ mùa trôi, phải không anh? Chim gọi lời hạnh phúc, ngày hôm qua có thực là ảo mộng, mà ta nuôi khát vọng trốn xa mờ. Trái tim yêu vẫn nhịp đập mong chờ, thấy không anh? Tiếng tơ lòng em ngỏ, một mùa xuân nắng về vui lấp ló, dệt ân tình duyên nợ lối yêu thương. Em sẽ dùm xoa bớt những sầu vương, đưa anh đến nẻo đường về chốn cũ. Dẫu nơi ấy có một thời vần vũ, nắng sẽ về ta ấp ủ miền yêu. Mình bên nhau thả mơ ước trên diều, chẳng đâu anh tiếng yêu về duyên muộn. Kính thưa các bạn, bài thơ Em đã nghe mùa gọi tiếng yêu về của Phú Sĩ đã khép lại clip này. Xin cảm ơn các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.